Chào cô chú anh chị và các bạn. Trong video hát hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau học ca khúc Mong Manh Tình Về, một sáng tác được kết hợp bởi nhạc sĩ Đức Chí và Phương Nga. Một bản ballad nhẹ nhàng, sâu lắng, đầy lôi cuốn đã thuyết phục người nghe ngay từ những nốt nhạc đầu tiên. Bài hát cho ta cảm nhận dư vị ngọt ngào mê đắm nhưng cũng đầy tranh vênh, mong manh, vô định của tình yêu. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng lắng nghe và bước vào phần học ca khúc này hơn nhé. Cô chú anh chị và các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ Hương nhé. Và đừng quên click vào hình cái chuông để cập nhật theo dõi những video mới nhất. Chúng ta cùng tìm hiểu một số ký hiệu trong phần lời ca. Dấu tích màu đỏ hình chữ V là nơi lấy hơi khi hát. Vòng cung là những từ chúng ta sẽ luyến. Và
dấu nhấn phách để tạo ra sự ổn định về nhịp khi hát với nhạc. Ở ca khúc này, hiện tượng nhấn phách lệch tương đối nhiều. Nhấn phách lệch là sao? Là thông thường khi chúng ta hát nhấn phách thì có những từ chúng ta sẽ nhấn vào giữa từ, nhưng có những từ chúng ta sẽ nhấn lệch đi. Ví dụ như từ thoáng qua, từ dịu dàng. Đó, thì chúng ta sẽ nhấn, hát xong rồi chúng ta mới nhấn. Thì trước những cái nhấn phách lệch đó là hai từ đằng trước đó sẽ hát nhanh và liền với nhau. Hát nhanh là miệng chúng ta hát nhanh thôi. Còn tay chúng ta khi mà chúng ta nhấn phách hay đập phách thì chúng ta luôn tạo ra một sự ổn định đều đặn, liên tục, nhịp nhàng. Bây giờ Hương sẽ nhấn phách toàn bộ khổ này như sau. Mong manh như hương ai quen, dịu dàng, thoáng qua. Khi anh lang thang bên em, đường chiều, nắng xa. Nghe trong tim anh còn bao lời cảm ơn, lời xin lỗi. Ca khúc này chúng ta cùng nhau học ở giọng la thang thứ với điệu ballad. Bây giờ chúng ta sẽ nghe phần giai điệu câu đầu tiên. Ở câu đầu tiên chúng ta sẽ lấy hơi và nhấn chặt cơ bụng một cách vừa phải. Và đặc biệt là chúng ta sẽ nhấn chặt nhất cơ bụng ở từ thoáng qua. Từ thoáng qua là từ ở cao hơn một chút và hai nữa là từ cuối câu. Nên chúng ta phải nhấn chặt hơn để tạo ra một độ chắc chắn, không bị hụt hơi ở từ cuối cùng của câu. Hương sẽ hát mẫu câu đầu tiên như sau. Mong manh như hương ai quen, dịu dàng thoáng qua. Mong manh như hương ai quen, dịu dàng thoáng qua. Mong manh như hương ai quen, dịu dàng thoáng qua. Mong manh như hương ai quen, dịu dàng thoáng qua. Khi anh lang thang bên em, đường chiều nắng xa. Khi anh lang thang bên em, khi anh lang thang bên em, đường chiều nắng xa. Khi anh lang thang bên em, đường chiều nắng xa. Mong manh như hương ai quen, dịu dàng thoáng qua. Khi anh lang thang bên em, đường chiều nắng xa. Nghe trong tim anh còn bao lời cảm ơn, lời xin lỗi. Nghe trong tim em còn bao, nghe trong tim anh còn bao lời cảm ơn, lời xin lỗi. Từ cảm ơn và từ xin lỗi chúng ta phải nhấn chặt cái bụng để từ đó chắc chắn. Nghe trong tim anh còn bao lời cảm ơn, lời xin lỗi. Nghe trong tim anh còn bao lời cảm ơn, lời xin lỗi. Chúng ta sẽ hát lại toàn bộ khổ này. Mong manh như hương ai quen, dịu dàng thoáng qua. Khi anh lang thang bên em, đường chiều nắng xa. Nghe trong tim anh còn bao lời cảm ơn, lời xin lỗi. Chúng ta tiếp tục với khổ tiếp theo. Giai điệu khổ tiếp theo có những câu đầu là giống với những câu của khổ trước, còn những câu sau thì giai điệu sẽ thấp hơn. Run run đôi vai em đau ngày nào bước đi. Run run đôi vai em đau ngày nào bước đi. Tin yêu em trao cho anh mất đi sao đành. Tin yêu em trao cho anh mất đi sao đành. Đành. Run run đôi vai em đau ngày nào bước đi. Tin yêu em trao cho anh mất đi sao đành. Mất đi sao đành. Tin yêu em trao cho anh mất đi sao đành. Run run đôi vai em đau ngày nào bước đi. Tin yêu em trao cho anh mất đi sao đành. Nghe bao yêu thương lâu nay dặn lòng cố quên, giờ lại thiết tha. Nghe bao yêu thương lâu nay, nghe bao yêu thương lâu nay dặn lòng cố quên. Nghe bao yêu thương lâu nay dặn lòng cố quên, giờ lại thiết tha.
Nghe bao yêu thương lâu nay dặn lòng có quên, giờ lại thiết tha. Nghe bao yêu thương lâu nay dặn lòng có quên, giờ lại thiết tha. Chúng ta sẽ hát lại toàn bộ khổ này. Run run đôi vai em đau ngày nào bước đi, tin yêu em trao cho anh mất đi sao đành. Nghe bao yêu thương lâu nay dặn lòng cố quên, giờ lại thiết tha. Run run đôi vai em đau ngày nào bước đi, tin yêu em trao cho anh mất đi sao đành. Nghe bao yêu thương lâu nay dặn lòng cố quên, giờ lại thiết tha. Chúng ta tiếp tục với khổ tiếp theo. Long lanh sương du trong đêm một màu mắt nâu, ánh mắt ấy vẫn chất chứa cả trời ước mơ. Ánh mắt ấy vẫn chất chứa cả trời ước mơ. Long lanh sương du trong đêm một màu mắt nâu, ánh mắt đây vẫn chất chứa cả trời ước mơ. Ánh mắt đây vẫn chất chứa cả trời ước mơ. Anh mơ tay trong tay nhau, anh mơ tay trong tay nhau, mình lại như chưa. Anh mơ tay trong tay nhau, mình lại như chưa từng xa cách. Để học kỹ thuật hát theo lộ trình bài bản dành cho những người lớn tuổi chưa biết gì, hãy đến với chọn bộ kỹ thuật hát bằng video mà Hương đã dày công, tâm huyết xây dựng. Cùng với việc hiểu nguyên nhân tại sao mình hát mãi mà vẫn chưa hay và cách áp dụng các mẹo, quy tắc hay các mẫu luyện mà Hương đã biên soạn sẵn trong khóa học, chắc chắn sẽ giúp cho cô chú anh chị và các bạn thay đổi được khả năng ca hát của mình một cách rõ rệt. Để mua khóa học, cô chú anh chị và các bạn hãy liên hệ 0977 199 628 nhé. Từng xa cách. Từ cách chúng ta đóng vào ngân. Long lanh sương du trong đêm một màu mắt nâu, ánh mắt đây vẫn chất chứa cả trời ước mơ. Anh mơ tay trong tay nhau, mình lại như chưa từng xa cách. Long lanh sương du trong đêm một màu mắt nâu, ánh mắt đây vẫn chất chứa cả trời ước mơ. Anh mơ tay trong tay nhau, mình lại như chưa từng xa cách. Chúng ta tiếp tục. Giai điệu ở khổ này có sự khác biệt so với tất cả các khổ trước. Cho anh hôn đôi mi em mất bao đêm rồi, cho anh hôn đôi mi em mất bao đêm rồi, cho anh hôn đôi mi em mất bao đêm rồi, cho anh ôm bao cô đơn thắt tim em gầy, cho anh ôm bao cô đơn thắt tim em gầy, cho anh hôn đôi mi em mất bao đêm rồi. Cho anh ôm bao cô đơn, cho anh ôm bao cô đơn thắt tim em gầy. Cho anh hôn đôi mi em mất bao đêm rồi. Cho anh ôm bao cô đơn thắt tim em gầy. Cho anh ôm bao cô đơn thắt tim em gầy. Cho anh yêu em hơn xưa, ngày buồn đã qua. Cho anh yêu em hơn xưa, cho anh yêu em hơn xưa, ngày buồn đã qua, lại có nhau. Cho anh yêu em hơn xưa, ngày buồn đã qua, lại có nhau.
cho anh yêu em hơn xưa, ngày buồn đã qua lại có nhau. Chúng ta ôn lại toàn bộ câu này. Cho anh hôn đôi mi em mất bao đêm rồi, cho anh ôm bao cô đơn thắt tim em gầy, cho anh yêu em hơn xưa, ngày buồn đã qua lại có nhau. Chúng ta tiếp tục với khổ tiếp theo nhé. Đây là bước sang phần điệp khúc của ca khúc này rồi. Và điệp khúc thì thông thường bao giờ giai điệu cũng cao, nên chúng ta cũng phải có một cái sự nội lực về hơi thở và có xu hướng âm thanh đưa ra ngoài, thì khi hát chúng ta mới đạt được âm thanh như mong muốn, thanh thoát, nhẹ nhàng và dễ dàng. Trước khi vào hát thì Hương sẽ nhấn lại phần nhịp phách của khổ này. Chúng ta cố gắng cảm nhận và tập theo Hương. Nhớ ngày nào mình giận hờn nhau, phút ngây khờ, lời nói lỡ mang đi tình yêu, trách sao để mất nhau. Thế rồi một ngày kia nhận ra biết ta vụng dại, người đã đến cho anh quên đi nỗi đau ngày đó. Lời nói lỡ mang đi tình yêu, trách sao để mất nhau. Lời nói lỡ mang đi tình yêu, trách sao để mất nhau. Lời nói lỡ mang đi tình yêu, trách sao để mất nhau. Thế rồi một ngày kia nhận ra biết ta vụng dại. Thế rồi một ngày kia nhận ra biết ta vụng dại. Nhớ ngày nào mình dần hơn nhau, phút ngây khờ, lời nói lỡ mang đi tình yêu, trách sao để mất nhau. Thế rồi một ngày kia nhận ra biết ta vụng dại, người đã đến cho anh quên đi nỗi đau ngày đó. Người đã đến cho anh quên đi nỗi đau ngày đó. Người đã đến cho anh quên đi nỗi đau ngày đó. Chúng ta sẽ lại từ đầu khổ. Nhớ ngày nào mình dần hơn nhau, phút ngây khờ, lời nói lỡ mang đi tình yêu, trách sao để mất nhau. Thế rồi một ngày kia nhận ra biết ta vụng dại, người đã đến cho anh quên đi nỗi đau ngày đó. Đó. Chúng ta tiếp tục. Giai điệu khổ này lại quay về giai điệu của khổ đầu tiên. Bao nhiêu cơn mơ em mơ, bao nhiêu cơn mơ anh mơ chỉ để thấy em. Bao nhiêu cơn mơ anh mơ chỉ để thấy em. Bao nhiêu cơn mơ anh mơ chỉ để thấy em. Bao nhiêu môi hôn dư âm ngọt ngào vẫn đây. Bao nhiêu môi hôn dư âm ngọt ngào vẫn đây. Bao nhiêu môi hôn dư âm ngọt ngào vẫn đây. Miên man tan trong vòng tay, miên man tan trong vòng tay một hạnh phúc sao. Miên man tan trong vòng tay một hạnh phúc sao. Thật bình yên quá. Miên man tan trong vòng tay một hạnh phúc sao.
phúc sau. Miên man tan trong vòng tay một hạnh phúc sau, thật bình yên quá. Bao nhiêu cơn mơ anh mơ chỉ để thấy em, bao nhiêu môi hôn dương ngọt ngào vẫn đây. Miên man tan trong vòng tay một hạnh phúc sau, thật bình yên quá. Bao nhiêu cơn mơ anh mơ chỉ để thấy em, bao nhiêu môi hôn dương ngọt ngào vẫn đây. Miên man tan trong vòng tay một hạnh phúc sao, thật bình yên quá. Chúng ta tiếp tục nào. Để học kỹ thuật hát theo lộ trình bài bản dành cho những người lớn tuổi chưa biết gì, hãy đến với chọn bộ kỹ thuật hát bằng video mà Hương đã dày công tâm huyết xây dựng. Cùng với việc hiểu nguyên nhân tại sao mình hát mãi mà vẫn chưa hay và cách áp dụng các mẹo, quy tắc hay các mẫu luyện mà Hương đã biên soạn sẵn trong khóa học, chắc chắn sẽ giúp cho cô chú anh chị và các bạn thay đổi được khả năng ca hát của mình một cách rõ rệt. Để mua khóa học, cô chú anh chị và các bạn hãy liên hệ 0977199628 nhé. Đây là khổ cuối cùng của bài hát và giai điệu cũng giống như những khổ vừa rồi ạ. Nắng vẫn ấm áp gió hát đường chiều phố quen. Nắng vẫn ấm áp gió hát đường chiều phố quen. Nắng vẫn ấm áp gió hát đường chiều phố quen. Hương ai mong manh như sương giờ lại vẫn vương. Hương ai mong manh như sương giờ lại vẫn vương. Hương ai mong manh như sương giờ lại vẫn vương. Nắng vẫn ấm áp gió hát đường chiều phố quen. Hương ai mong manh như sương giờ lại vẫn vương. Nắng vẫn ấm áp gió hát đường chiều phố quen. Hương ai mong manh như sương giờ lại vẫn vương. Nắng vẫn ấm áp gió hát đường chiều phố quen. Hương ai mong manh như sương giờ lại vẫn vương. Run run đôi tim ngân lên ngập ngừng khúc ca tình đắm say. Run run đôi tim ngân lên ngập ngừng khúc ca tình đắm say. Run run đôi tim ngân lên ngập ngừng khúc ca tình đắm say. Chúng ta sẽ ôn lại toàn bộ khổ này. Nắng vẫn ấm áp gió hát đường chiều phố quen. Hương ai mong manh như sương giờ lại vẫn vương. Run run đôi tim ngân lên ngập ngừng khúc ca tình đắm say. Chúng ta vừa học xong ca khúc Mong Manh Tình Về của nhạc sĩ Đức Chí. Bây giờ chúng ta sẽ ôn lại toàn bộ bài hát này nhé. Mong manh như hương ai quen dịu dàng thoáng qua. Khi anh lang thang bên em đường chiều nắng xa, nghe trong tim anh còn bao lời cảm ơn, lời xin lỗi. Run run nơi vai em đau ngày nào bước đi, tin yêu em trao cho anh mất đi sao đành. Nghe bao yêu thương lâu nay dặn lòng cố quên, giờ lại thiết tha. Lóng lánh sương du trong đêm một màu mắt đâu, ánh mắt đây vẫn chất chứa cả trời ước mơ. Anh mơ tay trong tay nhau mình lại như chưa từng xa cách. Cho anh hôn đôi mi em mất bao đêm rồi, cho anh ôm bao cô đơn thắt tim em gầy. Cho anh yêu em hơn xưa ngày buồn đã qua,
lại có nhau. Nhớ ngày nào mình dần hơn nhau phút ngây khờ, lời nói lỡ mang đi tình yêu, trách sao để mất nhau. Thế rồi một ngày kia nhận ra biết ta vùng dậy, người đã đến cho anh quên đi nỗi đau ngày đó. Bao nhiêu cơn mơ anh mơ chỉ để thấy em, bao nhiêu mối hôn dương ngọt ngào vẫn đây, miên man toàn trọng vòng tay một hạnh phúc sao thật bình yên quá. Nắng vẫn ấm áp gió hát đường chiều phố quên, hương ơi mong manh như sương giờ lại vẫn vương, run run đôi tim ngân lên ngập ngừng khúc ca tình đắm say. Nắng vẫn ấm áp gió hát đường chiều phố quên, hương ơi mong manh như sương giờ lại vẫn vương, run run đôi tim ngân lên ngập ngừng khúc ca tình đắm say. Nắng vẫn ấm áp gió hát đường chiều phố quên, hương ơi mong manh như sương giờ lại vẫn vương, run run đôi tim ngân lên ngập ngừng khúc ca tình đắm say. Chúng ta gặp xong ca khúc Mong Manh Tình Về, một sáng tác rất hay của nhạc sĩ Đức Chí, một bản ballad nhẹ nhàng ngọt ngào mê đắm. Hương xin cảm ơn cô chú anh chị và các bạn đã đồng hành cùng Hương trong suốt buổi học ngày hôm nay. Xin chào, tạm biệt và hẹn gặp lại tất cả cô chú anh chị và các bạn trong những phần học tiếp theo nhé.